Mưa mặc áo đi. Đó. Cái gì đó? To, còn to chứ gì. Cái đuôi là chứa đuôi mà. Đuôi nặng bao nhiêu? Thì cả ăn tim cái gì nhỉ? Rồi tôi que chứ thôi. Cái mặt á, cả mặt toàn một tim pháo loạn. Còn này anh không. Còn đấy cái điện thoại em vô cốp rồi. Thì anh cột cái áo ra thấy.